TP xin chào bạn, nó sẽ giới thiệu đến các bạn về một dòng máy khoan bắt vít dụng binh của thương hiệu Hitachi Nhật Bản. Máy khoan binh 14.4V DS14DVF3 chỉ hãng của Hitachi. Và đây hộp ngoài chúng ta thôi, mình ta sẽ đây là cái hộp của nó, được hộp bằng nhựa và có logo Hitachi cái dập nổi. Thì mình sẽ mở hộp ra, bên trong nó sẽ có gì? Đầu tiên chúng ta sẽ có sách hướng dẫn sử dụng nè. Tiếp theo nữa chúng ta sẽ có một cái nền pin, một cái hộp vít rất thuận tiện chúng ta khi cúp điện. Và chúng ta sẽ có một cái adapter có sạc pin, nó sạc từ pin li-ion từ 7.2 cho tới 18V luôn. Và chúng ta sẽ có hai cái cục pin 14.4V, một cục được tháo rời, một cục được gắn trực tiếp vào máy DS14DVF của chúng ta. Đó, đây là máy chúng ta, nó vừa hết pin này. Thì trên thân nó sẽ làm bằng cái màu xanh truyền thống này, và nó những đường làm điều khiển này để giúp khi người ta cầm nắm á, nó có độ bám rất là tốt. Và nó sẽ có tới 22 cấp vô lực, và nó sẽ 2 cấp độ nhanh và chậm. Tốc độ nó từ chậm là 400 và nhanh là 1200. Đó, tùy thuộc vào công việc chúng ta có thể sử dụng. Và đây cái nhạc đảo chiều. Và các bạn lưu ý là chúng ta sẽ sạc pin với 3 lần đầu tiên là 8 tiếng, thì để giúp pin chúng ta là không bị chai, để no pin, để giúp pin chúng ta có thể tuổi thọ cao. Thì mình đã vừa giới thiệu với các bạn về dòng máy khoan pin bắt vít 14V chính hãng của thương hiệu Hitachi DS14DVF3. Cảm ơn các bạn đã xem video. Xin chào các bạn.